Sau đây là kết quả xổ số miền Bắc thứ 6 ngày 14 tháng 6 năm 2024. Giải 7, các vé tận cùng mang số 5, 9, 0, 9, 1, 2, 9, 0. Giải 6, các vé tận cùng mang số 7, 1, 6, 1, 6, 0, 3, 9, 6. Giải 5, các vé tận cùng mang số 2108, 0141, 8279, 6228, 8145, 6843. Giải 4, các vé tận cùng mang số 8777, 0545, 3401, 4633. Giải 3, các vé tận cùng mang số 80163, 33022, 10306, 28950, 52944, 14753. Giải nhì, các vé tận cùng mang số 16604, 76482. Giải nhất, các vé tận cùng mang số 3, 4, 7, 4, 1. Giải đặc biệt, các vé tận cùng mang số 8, 0, 2, 8, 7. Với mã vé số đặc biệt lần lượt là 6NB, 7NB, 8NB, 11NB, 12NB, 14NB, 16NB, 19NB.